Xin chào chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mở hộp cho anh em một con xe điều khiển nha. Con này của hãng là Hayabusa nha. Thông số kỹ thuật của nó đây, 4WD sử dụng sóng 2.4G, có phục giảm sóc. Động cơ của nó sử dụng là động cơ 390. Con này tỷ lệ 1:18. Con này thì được mình lấy bên banggood.com á, các bạn nào muốn mua thì có truy cập vào link kết ở trong mô tả video. Nó khoảng tầm giá hình như chỉ có 1 triệu mấy thôi. Nói chung là 1 triệu mấy với con một tỷ lệ 1:18 như này chơi cũng được. Ở ngoài đây chúng ta sẽ có thêm 4 cái mẫu xe khác của cái hãng Buxin này. Thì cái con mình lấy là con này và nó còn 3 con còn lại, một con Buggy này, con Chuggy và con Truck. Rồi không vòng vo nữa, bây giờ mình sẽ mở hộp cho anh em xem con này nó như thế nào nha. Đóng gói chắc thế nhờ. Nếu mà các bạn nào đã quá chán ngán với mấy con A959 thì có thể mua con này về chơi được nè. Có điều nó hơi nhỏ hơn con A959 tí thôi. Tỷ lệ 1:18 à. Ngu. Xe đầm tay chắc chắn đó các bạn. Wow, ở đây nó còn cho thêm xây cua cái này nữa các bạn. Cái mà các bạn sẽ giữ cái nắp này này. Lần đầu tiên mình thấy có một hãng đồ chơi nó cho mình này xây cua. Ở đây chúng ta chỉ cần lắp một thôi, lắp 2 cái thôi. Ở đây nó cho anh em thêm 4 cái luôn. Được thế nhờ. Mình tưởng hãng cùi nhưng mà ai ngờ làm cũng được quá chứ. Chất lượng ghê ấy. Mà chưa biết chạy như nào. Rồi bây giờ cho các bạn xem cận cảnh nha. Chúng ta sẽ là có 4WD, 2 cầu, động cơ có tản nhiệt luôn. Bánh này là bánh cứng ha, cứng hơn nhiều so mấy con A959 nha các bạn. Cho anh em xem giảm sóc nè. Giảm sóc thì cũng ok. Ở đây chúng ta sẽ có công tắc on off chỗ này, ký hiệu on off ở đây luôn. Công tắc này được bọc một lớp cao su đó các bạn, để chống nước này. Mà khó bật quá. Cái này nhắn các bạn chứ không phải là bật qua bật lại. Ổ sư nữa, lừa người vậy. Cái con này thì ở Việt Nam mình chưa thấy ai bán nha, cho nên là chỉ có trên bên Good anh em mới săn được mấy con xe như thế này thôi. Xịn sò vãi. Anh em dòm này. Ghê chưa. Con này là 2S 7.4V 650mAh. Con này sẽ nhát vừa con động cơ không chổi than, số hiệu mấy thì mình quên rồi các bạn. Cái chỗ này nó cũng có thể nhát vừa luôn này. Combo động cơ không chổi than á, bỏ vô đây là vừa nghiến luôn. Mình không biết cái bánh răng có thể thay được hay không thôi. Đây thì là dây công tắc nguồn này. Ở đây nó chỉ sử dụng có một tụ thôi. Ở đây nó ghi chú cho các bạn là chúng ta sẽ nhấn giữ cái nút này từ 2 đến 3 giây để bật khởi động. Cái nút đâu? Ủa sư gì, cái nút nó nằm đâu? 1 hour later. Cái nút nó nằm ngoài đây. Thiệt. Lắp pin vô thôi, nói chi nhiều nữa. Bung con này thì mình sẽ làm trong clip sau nha. Bung ra xem nó có cái gì là đội luôn. Ok. Chào bạn. Rồi trước khi mà chơi con này thì mình cho các bạn xem vào cái pha tay điều khiển. Trên này các bạn sẽ có hai cái nút, một cái là nghịch lái của servo và một cái là
tốc độ của chiếc xe. Bây giờ đang để slow này, và normal là bình thường, thấp mình bình thường hay sao á. Ở trên này thì các bạn sẽ có một cái nút để tinh chỉnh cái đầu lái. Đây này, cái nút này sẽ tinh chỉnh đầu lái nha. Đó. Cái này thì các bạn cứ để giữa đi, còn cái này thì các bạn sẽ chỉnh cái thuận đánh lái ngược của servo á. Bây giờ mình gập ở đây nè, thấy không? Qua là bây giờ gạt xuống, khó đó nhờ. Đó, gạt xuống cái là nó ngược lại này. Cái này thì chắc nhiều bạn biết rồi, nhưng mà nói sơ sơ qua các bạn cho bạn biết luôn. Rồi bây giờ sẽ test thử xem con này nó chạy như thế nào nha. Đây còn bộ cánh gió nữa, gắn lên luôn. Không biết có vi sai không ta. Con này có vi sai các bạn, có vi sai luôn. Rồi bên trước không có là sao? Đủ hết nha các bạn. Đây, bánh trước cầu sau đều có vi sai hết nha. Ôi nhanh lắm. Rồi giờ kiểm tra đến phần lái nha, xem nó có nhạy hay không nha. Đó các bạn. Cho đi chạy thử thì ok, trước khi mà cho đi chạy thử thì nếu mà cho mình chọn giữa con A959 với con này thì mình sẽ lấy con này các bạn. Bởi vì sao ạ? Bởi vì mình thích thôi, bởi vì con này nó khác bọt và nó không phải là thuần bút ghi, cái gì Sunrise bút ghi, nó tựa và giống bút ghi lắm, nhưng mà cái hình dáng như thế này là mình thấy là chạy rất là nhanh và rất là đầm. Rồi ok, bây giờ mình sẽ đi kia test thử cho anh em xem con này như thế nào nha. Được thì mình sẽ nâng cấp con này lên luôn, con này nâng cấp thì bao phê rồi, chạy thì phá làng phá sớm luôn ấy.